Hi, xin chào các bạn. Mình đang ở khu Glenland Wildlife Park. Và đây là chú kangaroo. Quay lại chào khán giả đi nào. Hello. Hello. Khi mà chúng ta đến đây chúng ta có thể gặp rất là nhiều những động vật trong hoang dã mà không phải tự nhiên ở bên ngoài chúng ta dễ gì mà gặp được đâu nha. Và đặc biệt chúng ta có thể là sờ chạm vào chúng, cho chúng ăn và có thể nói chuyện với những người giữ ở đây để có thể tìm hiểu về những cái đặc tính của chúng. Mời các bạn cùng đi với mình nha. Và đây là cái lối đi vào của công viên hoang dã nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ đi vô đây để đi mua vé. Điểm đặc biệt ở đây đó là những chú động vật này sẽ được nuôi thả tự nhiên, không có phải nhốt trong chuồng như ở trong sở thú nha các bạn. Thành ra chúng ta có thể đến gần chúng và có thể sờ chạm vào chúng và cho chúng ăn được. Và đây là những chú chuột túi kangaroo. Kangaroo thì gần như là ai cũng biết rồi, bởi vì kangaroo vốn là biểu tượng của nước Úc. Những chú chuột túi mà mình thấy ở đây thì khoảng 50 kg thôi, nhưng mà có những con đực lớn tới 90 kg nha các bạn. Và chuột túi là một loại động vật lớn duy nhất sử dụng nhảy như một phương tiện vận động. Tốc độ nhảy thoải mái của một con chuột túi thì khoảng 20 phút, 25 km/h, nhưng tốc độ lên tới 70 km/h là để đạt được trong khoảng cách ngắn và có thể duy trì cái tốc độ 40 km/h trong gần 2 km nha các bạn. Túi có một cái đặc điểm đó là cái phía thân sau rất là bự. Đặc biệt là cái đuôi rất là to, giống như một cái chân thứ ba vậy đó. Cho nên gần như là các chú chuột túi không thể di chuyển về phía sau mà chỉ có thể di chuyển về phía trước thôi. Và đó chính là lý do vì sao những chú chuột túi này được chọn là biểu tượng của nước Úc. Không chỉ là về kích thước này, về sức mạnh và tốc độ, mà do là một cái đặc điểm tức là luôn tiến về phía trước, không thụt lùi, thể hiện một cái tinh thần của một cái quốc gia với một cái niềm tin là luôn tiến về phía trước. Còn đây là một chú chuột túi mẹ đang để con ở trong túi này, các bạn thấy không? Chuột túi con khi mới sinh ra nó nhỏ xíu các bạn, chỉ chừng vài cm thôi, nhưng mà sẽ được nuôi dưỡng ở trong cái túi của mẹ. Sau khoảng 235 ngày chú trưởng thành và chú sẽ tự động nhảy ra ngoài. Wow, lông của mấy chú chuột túi này mềm mượt vô cùng các bạn ơi. Mềm hơn bất cứ cái áo lông thú nào mà mình đã từng rờ nha các bạn. Wow, tuyệt vời, quá đẹp luôn. Sờ hoài không biết chán luôn. Công nhận mấy chú chuột túi này hiền ghê các bạn ơi. Hiền như người Úc vậy đó. Còn đây là những chú koala. Đây cũng là một loại động vật bản địa mang tính là biểu tượng của nước Úc. Không có thể tìm thấy ở đâu ngoài nước Úc. Nhìn thì giống như loài gấu nhưng mà thật ra thì không phải là gấu nha các bạn. Bởi vì những cái chú koala này có túi, cũng nuôi con ở trong túi giống như là kangaroo, giống kangaroo hơn là gấu. Khi những người châu Âu đầu tiên đến Úc, họ nghĩ rằng koala trông giống gấu nên thường gọi là gấu koala. Nhưng mà thật sự koala không phải là gấu, vì chúng là thú có túi và tên chính xác của chúng là koala vậy thôi. Koala sống gần như là hoàn toàn trên cây và ăn lá bạch đàn, rất là ít vận động và có thể sống sót trong chế độ ăn cái lá bạch đàn này. Thật ra cái lá bạch đàn này nó rất là xơ và rất là ít chất dinh dưỡng. Rất là ít động vật có thể sống sót khi mà ăn cái loại thực vật này. Nhưng mà riêng gấu koala thì đây là thức ăn chính của chúng. Và chắc có lẽ đây là lý do tại sao mà chúng mất nhiều năng lượng để tiêu hóa. Và chính vì lý do đó, để tiết kiệm năng lượng, thì thường là các chú gấu túi này có thể ngủ tới 20 giờ mỗi ngày đó các bạn. Bạn ơi, các bạn thấy con bồ nông này không? Ngoài những động vật trên cạn thì tới đây chúng ta cũng có thể chiêm ngắm những động vật ở dưới nước nữa nha các bạn. Những chú bồ nông Úc này là một loài chim nước lớn trong gia đình Pelican. Chúng được phân bố rộng rãi trên đất liền cũng như là các ven biển của nước Úc.
Bồ nông Úc thì thường có màu trắng là chủ yếu và cái mỏ thì rất là dài. Và khi bay thì có thể sải cánh từ 2,3m tới 2,6m. Trọng lượng thì dao động từ 4 tới 13 kg. Được cho là loài chim bay có trọng lượng trung bình nặng nhất tại Úc. Cũng tại cái khu wetland này, ngoài pelican chúng ta còn gặp swan, thiên nga, ngỗng và một số loài chim nước khác. So guys, if you guys zoom in here, you could see that pelicans. To you, they might not, on the camera, they might not look big, but to me, they look as big as my dad, who's about 6 foot tall. Ducks here. Ducks spread all around here. And some weird looking ducks with white heads. And if you could see in the distance, those are swans. You could see, yeah, they look like swans. And they are swans. And one duck was zooming around. Cái mỏ dài thế này thì không biết lúc hôn nhau thì làm sao nhỉ? Còn đây là những chú emus. Emus cũng là một loại động vật biểu trưng của nước Úc. Emu là loài chim lớn thứ hai trên thế giới sau đà điểu, cao tới 1m9 và nặng tới 55 kg. Emu là một loài chim nhưng lại không biết bay. Chúng chủ yếu là đi bộ và chạy rất là nhanh, chạy nhanh tới 50 km/h. Emu thì chỉ tìm thấy ở nước Úc mà thôi. Emu thì cũng giống như là kangaroo vậy các bạn, chỉ có thể tiến về phía trước mà không có đi thụt lùi. Cho nên emu và kangaroo là những hai động vật được xuất hiện ở trên cái quốc huy của nước Úc. Đó là một cái để tượng trưng cho một cái quốc gia luôn tiến về phía trước. Thêm một chi tiết khá thú vị nữa về những chú emu này, đó là những chú emu đực, đó là một nhà vô địch trong việc chăm sóc gia đình. Khi mà vợ mang bầu, hai những chú emu đực sẽ giúp chuẩn bị tổ nè. Rồi sau khi con cái nó đẻ từ 5 tới 15 quả trứng thì nó lại nhanh chóng đi lang thang để sinh sản một lần nữa. Trong khi đó thì chú emu đực sẽ ở đó để ấp trứng trong vòng 55 ngày. Trong thời gian này anh ta không có ăn, không uống, không đi đại tiện và hiếm khi rời khỏi tổ trong thời gian này. Trong quá trình này chú emu đực có thể mất tới 8 kg. Không chỉ vậy sau khi những đứa trẻ đã được sinh ra thì chú emu đực sẽ ở lại để bảo vệ những chú emu con, rồi dạy họ cách tìm kiếm thức ăn, rồi lại còn đi bộ, rồi đi tìm thức ăn, rồi đi chơi với chú emu con, rồi huýt sáo với nhau cho tới khi những chú emu con đạt tới 18 tháng. Wow, quả thực là một người cha, người chồng tuyệt vời phải không các bạn? Còn đây là những chú dingo. Dingo là một loài chó hoang dã của nước Úc. Chúng có lẽ đã được đến bởi những người đi biển châu Á khoảng 4.000 năm trước. Và nguồn gốc thì bắt nguồn từ một cái loài sói xám ở Nam Á. Dingo không có phải là một động vật được thuần hóa và được nuôi giống như một con sói, chứ không giống như một con chó nha các bạn. Chị đẹp hay sao mà nhìn chị hoài vậy? Mắc ói. Chị làm em mắc ói. Còn đây là những chú ngỗng Cape Barren. Những chú ngỗng này thường trú ở miền Nam nước Úc.
Những cái loài này là những cái loài mà được nhà thám hiểm châu Âu nhìn thấy đầu tiên. Và đây là một loài ngỗng khá là kỳ dị. Nó vừa thuộc loài ngỗng mà cũng vừa thuộc là thiên nga. Ngỗng Cape Barren thường nặng từ 3 tới 7 kg và có thể sải cánh từ 1,5 m tới 1,9 m. Và loài chim này thường ăn bằng cách là chăn thả chứ hiếm khi bơi. Còn đây là những chú Paterut. Paterut là một chi của một loài thú có túi nhưng nhỏ hơn. Trọng lượng chỉ từ 600 gram cho tới 1,6 kg thôi. Đặc biệt những chú Paterut này thì có những cái mũi rất là dài, được mệnh danh là những chú chó săn mũi dài, đánh hơi cực kỳ nhanh. Paterut thì có thời gian mang thai rất là ngắn, chỉ khoảng 38 ngày thôi, và sinh ra chỉ một đứa trẻ thôi, nặng khoảng 300 gram và sẽ được nuôi trong túi của mẹ cho tới khoảng 170 ngày. Còn đây là những chú wombat. Wombat là một động vật có vú, có túi ở Úc, với đôi chân cơ bắp và rất là ngắn, và họ hàng cũng rất là gần với koala. Họ thường đi rất là lạch bạch nhưng mà có thể chạy tới 40 km/h. Wombat có thị lực rất là kém. Chúng thường dựa vào mũi để điều hướng và tìm thức ăn. Chúng thường sống trong hang và có thể đi bộ tới 3 km một đêm để ăn cỏ, chồi, rễ cây. Wombat thì cũng giống như là koala. Chúng ngủ rất là nhiều, khoảng 16 giờ một ngày đó các bạn. Oh my god, bà sao mà không mập cho được. Còn đây là những chú wallaby. Wallaby là một loại chuột túi giống kangaroo vậy đó, nhưng mà nó nhỏ hơn. Trọng lượng thì chỉ từ 5 tới 10 kg thôi, và chúng rất là thích nhảy ở trên những tảng đá như thế này. Ngoài ra tại đây cũng bảo tồn rất là nhiều loài chim quý hiếm, cũng như loài côn trùng bò sát, rất là thú vị. Và cả động vật đó các bạn cũng còn rất là nhiều nha các bạn. Nhưng mà cái công viên này nó quá rộng, tới hơn 35 hecta. Thành ra là mình không có thể đi hết được, bây giờ đã quá mỏi chân rồi. Với cả cái video này nó cũng quá dài rồi, nên mình xin hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo nha. Xin chào và hẹn gặp lại.